Review Chapter 1124, chặng hành trình mới và các bí ẩn có thể được giải đáp trong Arc Elbaf. Hi, chào các độc giả One Piece, chào mừng đến với One Piece Discovery. Egghead Arc đã kết thúc và từ những thông tin có được của chapter mới nhất, mình đoán không ít các fan đang háo hức về một arc mới bùng nổ và hấp dẫn. Điểm đến đã được xác nhận trong chapter 1123 là vùng đất mang hơi hướng Viking, Elbaf, nơi chứa vô vàn những bí ẩn đang chờ tác giả vén cái màn ra cho độc giả trầm trồ. Từ cây cổ thụ Adam, vật liệu tạo ra Sunny, to lớn và bền bỉ đến mức nào? Hoàng tử Loki diện mạo ra sao mà lại có cái gu mặn mòi khi phải lòng nàng thơ nghiêng nước nghiêng thành Lola? Liệu Kid có được trục vớt bởi ai đó tại Elbaf không? Hay chính nhân vật bí ẩn được tác giả Oda úp mở ở cuối chương 1124 này sẽ là vị cứu tinh của Kid và cả băng anh ta? Hoặc hài hước hơn, nhân vật bí ẩn đó chính là Kid đang ngồi chờ tàu băng mũ rơm tới để quá giang cũng nên. Ngoài ra, huyền thoại về thần mặt trời Nika chắc chắn cũng sẽ được vén màn. Và chắc chắn rồi. Nguyên liệu không thể thiếu để tạo ra một arc hoành tá tràng, phản diện chính của arc. Song song với đó là số phận của Bồ Lão Garp và hành động sắp tới của Shanks. Nhưng mà khoan, thay vì lót dép hóng những bí ẩn trên, tại sao chúng ta không hóng thứ được mong chờ nhất và hầu như đều diễn ra sau mỗi arc của băng mũ rơm? Đó là những bữa tiệc và mức tiền thưởng tăng vọt của họ. Làm sao mà không tăng cho được sau một loạt các hành động tai tiếng tầm thế giới? Bóp đầu Ngũ Lão Tinh, ám sát bộ não vĩ đại nhất của thế giới One Piece, thoát khỏi ma trận tàu chiến hải quân, show up hình dạng chiến binh giải phóng trước mặt Ngũ Lão và được Vegapunk quảng cáo về vị thần này trên toàn thế giới. Chắc chắn vua bịp Morgan sẽ không bỏ qua những thông tin như vậy trên những tờ báo lá cải của mình. Với những thành tích này, khả năng cao là tiền truy nã của cả băng sẽ tăng chóng mặt. Và bên cạnh đó là phản ứng của những người quen biết bằng mũ rơm. Có lẽ họ sẽ rất thắc mắc về hành động của băng khi vị tiến sĩ vĩ đại được cho là chết dưới tay họ. Thôi được rồi, bàn một chút về những viễn cảnh hấp dẫn tương lai, vậy là đủ. Bây giờ chúng ta cùng quay lại với chapter mới nhất để xem có gì đặc biệt không nhé. Sau nhiều nỗ lực của cả bọn, cũng như sự hy sinh anh dũng của Robot Elmet và màn thị uy sức mạnh từ quá khứ của Joy Boy, băng mũ rơm cùng những chiến binh khổng lồ đã hoàn toàn thoát khỏi vòng vây của địch và giờ đây đang hướng về Elbaf. Lúc này, tại cơ sở sản xuất tin vịt của Morgan, hắn đang cố gắng đưa tin về kết quả của những trận chiến lớn trên thế giới. Từ màn nhấn nước cả băng Kid của Shanks đến việc cả băng Heart của Law cũng tan tác trước Rodan. Hay nóng nhất là hành vi tận 5 ông già của Luffy ở Egghead. Nhưng Vivi đang quánh nhau với Morgan để ngăn hắn tung tin vịt về các đồng đội của mình. Luôn chiến đấu bảo vệ đồng đội, Vivi quá xứng đáng trở lại với dàn harem của băng trong tương lai phải không các bạn? Mời đến! Mời đến! Nói tới Kid, không biết các bạn nghĩ sao, chứ mình thấy thanh niên này khả năng là vẫn còn sống. Mình nhớ không nhầm khi sắp rời Wano, Kid và Killer có tám chuyện với nhau về việc đi tìm người có vết sẹo bỏng để có thông tin phiến đá cuối cùng. Dù Kid nói không có nhiều manh mối, nhưng có lẽ không tự dưng mà thanh niên này có được những thông tin như vậy. Mình tin tác giả chưa cho Kid đi lãnh cơm hộp sớm vậy đâu. Cho nên, vẫn có khả năng Kid sẽ tiếp tục được lên hình ở arc tiếp theo. Quay lại với diễn biến của chapter. Akainu đang liên lạc với Egghead và Kizaru nhấc máy. Việc đầu tiên thanh niên nóng tính này làm là quát vào mặt Kizaru vì ông ta cho rằng Kizaru đã thất bại tại Egghead. Akainu pha này phải đi học lại đắc nhân tâm từ thầy Buggy rồi. Nói chuyện với lính lác mà toàn to tiếng như vậy, không sớm thì muộn cũng bị bật lại. Và đúng như vậy, Kizaru đã cho ta thấy mình cũng có tình người. Ông đã khóc và đáp trả Akainu trong nước mắt và tức giận. Kizaru hỏi Akainu liệu ông đã làm gì không đúng nhiệm vụ và liệu ông có thật sự thất bại không khi ông đã bỏ qua thâm tình cá nhân để giết người bạn thân nhất của mình. Nếu Akainu cho rằng ông yếu đuối và thất bại thì ông không đồng ý. Kizaru không quên mời luôn sếp mình đến Egghead mà coi kết quả. Pha này Kizaru gắt thực sự. Và nó cũng lý giải cho hành động nằm che tay lên mặt của ông sau khi bị Luffy ném đi. Có lẽ lúc đó ngoài bị thương từ đòn tấn công, Kizaru cũng bị thương bởi lương tâm cắn rứt của mình. Không biết sắp tới sau khi nghe chửi từ sếp mình, ông có giận cá chém thớt mà bem luôn Saturn để xả tức không? Có khi đây cũng là cách mà Oda để Katarina Devon có đất diễn trong tương lai chăng? Hoặc có thể sốc hơn nữa là Kizaru sẽ nối gót Kuzan để tham gia vào một tổ chức với công lý rõ ràng và nhiều tình người hơn, như quân cách mạng chẳng hạn, hay có thể là tổ chức Thanh Gươm cũng là ý tưởng không tồi. Nhưng mình có một chút dự cảm không lành sau hành động này của bác Liêm. Vì trong khung tranh cuối cùng của chapter 1121, Oda không để Kizaru xuất hiện, mặc cho hai đô đốc còn lại là Kuzan và Akainu đều có mặt. Không biết đó có phải là một hint của tác giả rằng ông sẽ không có vai trò gì trong phần cuối của bộ truyện, và số phận của ông sẽ kết thúc tại arc này để cùng đi chung hành trình với người mà ông cho là bạn thân không?
Thật là khó đoán các bạn nhỉ. Chuyển cảnh sang băng mũ rơm. Lúc này, cả băng đang buồn vì không cứu được bản thể chính của tiến sĩ Vegapunk cùng một số bản thể khác. Nhưng Lilith đã tỉnh lại. Cô khích lệ họ rằng mình cũng là một Vegapunk và họ đã chiến thắng trận chiến. Đúng vậy, rõ ràng, như lời Lilith nói, Vegapunk đã hoàn toàn được cứu, dù không phải là tất cả các bản thể. Nhưng ngay từ đầu, Lilith vốn dĩ đã là bản thể phù hợp để đi với băng nhất. Đơn giản là vì cô đẹp và có nhiều khía cạnh để khai thác hơn. Như tính cách có phần cục xúc, rồi tốt bụng thất thường, cùng một thân hình bốc lửa mà nhiều anh em. Thôi, tóm lại, ý mình là cô vô cùng hợp để đi tiếp với băng. Và mình đoán nhiều anh em cũng tán thành ý kiến này. Vỗ tay, vỗ tay! Hơn nữa, Lilith còn được tác giả giới thiệu đầu tiên trong tất cả các bản thể. Đó cũng là một hint của tác giả cho số phận của các bản thể còn lại của Vegapunk trong arc này. Sau khi nghe Lilith phiên bản tốt bụng an ủi, cả băng đã phấn chấn trở lại và mở một bữa tiệc lớn ăn mừng chiến thắng. Mình có nghe nói là arc tiếp theo sẽ không diễn ra liền. Thay vào đó, tác giả sẽ thể hiện cảnh ăn chơi xả hơi và tiệc tùng của cả băng trong các chapter tiếp theo. Có lẽ những chapter này cũng sẽ bao gồm luôn việc băng mũ rơm nhận thông tin tiền thưởng mới và phản ứng của thế giới về họ. Hóng quá các bạn ơi! Và ở khung tranh cuối cùng, Oda như thường lệ lại khiến độc giả tò mò bằng một khung tranh về một bóng đen bí ẩn. Nhân vật này vừa ngồi xơi rượu, vừa nói, đến đây nào. Nghe câu nói này, mình thật sự không thể phân biệt được ông là địch hay là bạn luôn. Nếu các bạn có ý tưởng gì về nhân vật này thì nhớ comment dưới video để mọi người cùng được tham vấn nhé. Trên đây là toàn bộ phần review chapter 1124 của mình. Hy vọng các bạn có những phút giải trí từ những gì mình phân tích. Và vì đây là những ý kiến cá nhân nên mong các bạn ném đá nhẹ tay. Cảm ơn các bạn. Nhớ đăng ký kênh và bấm like cho video của mình để mình có thêm nhiều động lực nhé.